d'une génération à l'autre, comme une continuité à notre combat. Cette flamme de la liberté éclaire notre route, une longue route vers la liberté. Thưa các anh chị, chúng ta đều ước mơ là một ngày nào đó chúng ta sẽ trở về quê hương. Ước mơ của những người Việt rất là bình thường, sống trên một cái đất nước tự do dân chủ, thái bình. Chúng ta đều có một ước mơ rất là muôn vàn đó. Stop. Vào ngày 2 tháng 5 vừa qua tại Pháp, các bạn trẻ trong Hội Thanh thiếu niên Việt Nam tại Paris, vì cũng muốn đánh dấu để nói lên tinh thần của người trẻ, đã cùng nhau thắp sáng ngọn lửa tự do, thắp sáng niềm tin của giới trẻ Việt Nam. Dù ở bất cứ nơi nào, dù ở trong nước gặp những hoàn cảnh khó khăn, hay dù ở hải ngoại, đều có một niềm tin vững chắc là đất nước Việt Nam chúng ta sẽ có một ngày mai tươi sáng. Ngọn đuốc này đã được thắp sáng vào ngày 2 tháng 5 tại Paris. Mời anh Lai Xuân Dũng, Hội trưởng Hội Thanh thiếu niên, hãy đốt từ ngọn lửa, đốt từ Paris và thắp sáng lên ngọn lửa ngày hôm nay có tại Thụy Sĩ, Geneva. Xin mời em Huỳnh Thơ, Thụy Sĩ lên sân khấu. Ngọn đuốc này hôm nay rất từ em Vinh, Hội Thanh thiếu niên Việt Nam tại Paris bên Pháp sẽ được trao lại cho em Huỳnh Thơ tại Thụy Sĩ. Xin cho một tràng pháo tay vì chúng ta không có thể làm ngoài trời được. Hãy cho một tràng pháo tay để mà cho cái đuốc này tự chân thêm một vòng tour của cái lều ngày hôm nay. Hôm nay là một ngày rất có ý nghĩa để mà đuốc thắp sáng lên tại Geneva này để kỷ niệm 40 năm lưu vong. Xin cho một tràng pháo tay cho lửa tắt đó. Chúng ta thường nói là tuổi trẻ Việt Nam có thể là thờ ơ trước cuộc tình đất nước, nhưng mà đó là điều suy nghĩ sai lầm. Vì các em mặc dù không nói dành tiếng Pháp, tiếng Đức hay là không nói dành tiếng Việt nhưng mà giỏi tất cả tiếng địa phương, nhưng mà tinh thần tâm hồn của các em luôn luôn hướng về quê hương là nhờ những sự giáo dục của gia đình. Xin ngọn lửa này đã hôm nay tới tại Geneva. Ngọn lửa này sẽ được truyền cho một em. Xin mời em Trí ở Đan Mạch lên đây. Em Trí từ Đan Mạch, nhưng mà tất cả các em này sẽ đi tham dự trại hè tại Na Uy vào cuối tháng 7. Xin mời em có thể nói tiếng Việt để cho các bác, các anh chị, quý cô bác đã là em biết nói tiếng Việt và ngọn lửa này sẽ đi đâu. Dạ, xin quý vị, cây trượt này sẽ đến Oslo cuối tháng 7 tại trại hè.
Il y a 40 ans, le 30 avril 1975, mon grand-père disait « Ils sont là, fusil à l'épaule, ils nous ont chassés, ils ont tué mon frère, mes amis, ils ont tout pris, mon toit, ma liberté, ma dignité, j'ai tout perdu. » Partir, partir, à tout prix, au péril de leur vie. Mer noire, impitoyable, pirate sans pitié. Hommes, femmes, enfants, personne n'est épargné. On ne compte plus le nombre de morts. Prions pour ces âmes errantes. Allions-nous ensemble cette flamme en souvenir de nos disparus. Rendons hommage à ceux qui n'ont pas pu atteindre leur quête de liberté. Prions pour ceux qui ont perdu leur vie en voulant fuir l'oppression communiste. Depuis 40 ans, notre peuple est condamné au silence. Là-bas, mes frères vivent sans lendemain, dans un monde de corruption où l'argent prime. Les riches écrasent les pauvres. Les lâches cèdent petit à petit nos terres. La Chine piétine notre pays. Injustice, oppression, soumission règne. Écoutez les cris de détresse de notre peuple. Nous, Vietnamiens libres, aujourd'hui, devant vous, nous sommes le fruit de la chance. Merci grand-père, merci grand-mère, de nous avoir sortis de l'enfer des communistes. Un nouvel avenir se dessine pour nous sur une terre d'exil. Merci au pays d'accueil. Merci pour vos bras ouverts. Grâce à vous, nous grandissons dans la lumière. N'oublions pas ceux qui vivent dans l'obscurité. Pour que personne ne reste dans l'ombre, transmettons cette flamme. De main en main, de pays en pays, unissons-nous pour lever haut ce flambeau, symbole de la liberté. Défendons ceux qui sont condamnés pour oser parler. Secourons ceux qui sont battus pour oser contester. Rendons hommage à ceux qui sont morts pour oser agir. Nous, Vietnamiens libres, tout âge, tout horizon, levons-nous pour défendre les droits de l'homme. Liberté, démocratie au Vietnam!